Tiểu Nghệ và anh Vân có rất nhiều điểm tương đồng. Họ sinh cùng ngày. Họ đều có một giọng hát tuyệt vời. Họ lớn lên cùng nhau, hơn cả chị em ruột. Khi họ học hát, người của 10 dặm 8 thôn đều biết bọn họ. Mọi người không biết tên của họ, nhưng khi nhìn thấy họ, luôn nói, đây không phải là cặp chị em hát rất hay sao? Nhắc đến công nghệ sẽ nghĩ đến bọn yêu tinh, nhắc đến thể thao nghĩ đến người nhân mã. Âm nhạc đồng nghĩa với EU. Và loài người là chủng tộc phổ biến nhất. Họ làm việc chăm chỉ, tay dính đầy đất, trên người đều là tro. Nhân tộc hình như là hình tượng như vậy, không có bất kỳ tính năng nào. Vì vậy, giọng nói tốt của Tiểu Nghệ và anh Vân mới khiến người ta quan tâm như vậy. Khi có bất kỳ bữa tiệc nào, họ sẽ được mời để biểu diễn 1 hoặc 2 câu. Sau đó hát xong sẽ được vỗ tay. Trẻ em luôn muốn thông qua lời hứa, giữ một số điều tốt đẹp mãi mãi. Tiểu Nghệ và anh Vân đã từng hứa, mãi mãi bên nhau hát. Nhưng khi họ tốt nghiệp năm 16 tuổi, anh Vân định rời khỏi quê hương. Cậu ấy nói âm nhạc không phải là thứ phổ biến ở loài người, chỉ có thể là sở thích sau giờ làm việc. Mỗi người một sở thích, có lẽ tất cả đều có 1 hoặc 2 kỹ năng đặc biệt, nhưng nó sẽ sớm bị chôn vùi. Hắn không muốn bị chôn vùi như vậy, cho nên lựa chọn rời đi. Tiếng hát của chúng ta, ngay cả thần tiên cũng sẽ ngạc nhiên. Rời khỏi đây có một thế giới rộng lớn hơn đang chờ tôi. Cho đến khi tàu du lịch khởi hành, tất cả đều đang cố gắng khuyên Tiểu Nghệ đi cùng anh ấy. Cuối cùng vẫn ở lại. Trước đây khi lên sân khấu hát đều là anh Vân dẫn dắt. Kể từ đó, bạn biết đấy, tính cách của anh Vân năng động hơn. Con đường tương lai của anh ấy chắc chắn khác. Có lẽ cũng muốn rời đi, nhưng tương lai mà anh Vân mô tả là một ẩn số. Nó làm cô ấy sợ. Người lớn nói đúng, đặc sản tuổi thơ sẽ sớm bị chôn vùi. Khi bạn không hát nữa, bạn nhanh chóng bị chìm trong đám đông. Nhưng bạn nhìn vào các đồng nghiệp ở hai bên trái và phải, họ có thể là những thiên tài toán học khi còn nhỏ, hoặc thiên tài vẽ tranh. Bạn muốn mọi người đều như vậy. Đương nhiên bạn cũng không có ý kiến. Hôm đó công nhân tìm thấy bạn. Hắn là một người tiêu tiền xa hoa. Vừa mở miệng, hắn quả nhiên là muốn mượn tiền của bạn. Bạn đã cho anh ta mượn. Ngày hôm sau anh ta mang đến một cuốn băng. Đây là thứ hắn mua bằng tiền của bạn. Đồ mới làm ở cổng vàng. Ngày đó, hắn đã nghe thấy giọng của anh Vân trong cuốn băng đó. Ngay cả thông qua một máy nghe nhạc đầy tiếng ồn, bạn cũng nhận ra ngay lập tức. Lần đầu tiên bạn bước vào cửa hàng của Địa Kinh, ở đó nhìn thấy cả một kệ nhạc của anh Vân. Chủ tiệm kể rất nhiều câu chuyện của anh Vân, nói anh ấy trẻ như thế nào, âm thanh thế nào, lại như thế nào, chinh phục những trải nghiệm kiêu ngạo đó bằng một bài hát. Bạn nói chúc mừng cho anh ta, nhưng trong góc đáy lòng hoang dã của bạn có một tia ghen tị. Hạnh phúc là thật, ghen tức cũng có thật. Nếu bạn không biết thành tích của anh Vân, bạn sẽ hài lòng với hiện trạng. Nhưng bây giờ bạn bắt đầu không thể kiềm chế được. Nhớ lại cảnh tượng khi anh Vân rời đi. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu bạn đi với anh ta? Sau đó, bạn bắt đầu nhớ lại khi còn nhỏ. Một lần khi hát, nhiều người khen ngợi bạn hơn. Bạn sẽ từ những ký ức này, hấp thụ một chút cảm giác thành tựu khiêm tốn, đang liên tục nhớ lại, liên tục rút ra, cuối cùng cũng thành một ý nghĩ. Bạn không tệ hơn anh Vân. Bạn phải rời khỏi nơi nhỏ bé này, phải dựa vào tiếng hát để nuôi sống bản thân như anh Vân. Nhưng khi tiếng chuông công việc vang lên, bạn vẫn quay về vị trí của mình, tiếp tục làm những công việc đó. Bạn tự nhủ mình kiếm đủ tiền thì đi. Sau một thời gian, bạn đã tiết kiệm được một ít tiền, nhưng khi người lớn tuổi sắp xếp bạn hẹn hò với người khác, bạn không từ chối, tuyệt đối vẫn đi. Rồi bạn kết hôn với người đó. Lúc đó bạn tự nhủ mình ổn định rồi đi. Cho đến khi bạn sinh đứa con đầu lòng, bạn nhìn người đứa trẻ nhỏ bé đó dính bên cạnh, khóc đòi mẹ. Cuối cùng bạn cũng hiểu rằng bạn không thể đi được nữa. Giờ bạn đã 50 tuổi rồi, bạn có 3 đứa con. Đứa nhỏ nhất cũng đã kết hôn và rời đi vào năm ngoái. Bởi vì một bóng đèn, bạn lại cãi nhau với chồng. Nhiều năm bên nhau, để hai người không chạm vào giới hạn nhau, kiềm chế sự tức giận thực sự. Nhưng một cuộc tranh cãi vô nghĩa như vậy, bao gồm cả bầu không khí ngột ngạt đi kèm với nó, là chuẩn mực hàng ngày. Lúc này một đứa trẻ nằm ở phía sau cửa sổ nhìn vào. Đó là đứa trẻ nhà hàng xóm tên là Tiểu Tân. Tiểu Tân hỏi có thể nghe máy ghi âm của bạn không? Nhà cậu ấy không có, cho nên thường xuyên đến nhà bạn nghe.
Bạn không có lý do gì để từ chối. Cậu bé ấy đã ngăn chặn cuộc cãi vã vô nghĩa. Chồng đi ra quán rượu. Bạn đã cẩn thận tháo máy ghi âm ra. Mỗi lần Tiểu Tân gọi bạn là gì, bạn đều cảm thấy mình đã đến tuổi này rồi. Cẩn thận và khéo léo mở máy ghi âm. Bên cạnh là một hộp nhạc. Hầu hết đều là của anh Vân. Bạn đã thu thập tất cả bài hát của hắn. Nhưng những năm gần đây, ban nhạc của anh Vân gửi bài hát đều là nhạc thuần túy. Bạn nghĩ anh ấy đã nghỉ hưu? Lúc này trong máy ghi âm vừa vặn có một bản nhạc thuần khiết như vậy. Họ đều dành chỗ cho cuộc sống. Bạn chìm đắm với âm nhạc, vô thức hát lên lời của mình. Từ hát nhẹ nhàng đến không có sự dè dặt, đắm chìm trong tiếng hát của chính mình. Điều này khiến bạn tạm thời quên đi nỗi khổ của cuộc sống. Tiểu Tân rất thích anh Vân. Mặc dù có những bài hát khác trong đĩa, nhưng anh ấy luôn thích nghe bài hát của anh Vân. Không biết còn có một bài hát như vậy. Thật đáng ngưỡng mộ. Nhưng lúc này, người hâm mộ nhỏ của anh ấy đang vỗ tay cho bạn. Vỗ tay không chỉ vang xa, một phần đến từ nhà. Mấy người bên ngoài xuất hiện trước cửa nhà bạn. Đôi tay nhọn của họ nói với bạn rằng họ là yêu. Bạn bảo họ ngồi xuống và rót trà. Cẩn thận nhìn thấy đôi tay nhọn của họ đến tinh thần. Hắn biết văn hóa âm nhạc thịnh hành ở xứ Eur và hỏi họ xem ban nhạc thực sự như thế nào. Trưởng nhóm nhìn những người khác và nói chúng ta là một ban nhạc. Tôi là tay trống. Hắn không có vẻ bất ngờ, mà là đánh giá mọi người. Cuối cùng, anh ấy có vẻ như cảm thấy như mình đang bị sai, tức giận, nói dối. Không ai trong số các bạn có nhạc cụ. Khi muốn giải thích, hắn đã bỏ chạy. Cẩn thận lèn ra ngoài. Chỉ là sau đó còn thỉnh thoảng nằm dưới cửa sổ nhìn trộm. Các thầy nói rằng họ được giao nhiệm vụ giao hàng. Lấy ra một cái hộp đặt lên bàn. Bạn hỏi là do ai ủy thác? Khi bạn hỏi câu hỏi này, tim bạn đập nhanh hơn. Trong lòng dường như có một phỏng đoán. Chẳng bao lâu sau, anh đã xác nhận điều này. Họ nói là anh Vân. Bạn nhanh chóng hỏi tình hình gần đây để che giấu cảm xúc bồn chồn. Người kia nói hắn đã chết vài năm trước. Đó là một căn bệnh không thể chữa khỏi. Câu nói này giống như một chậu nước đá, tẩy sạch mọi suy nghĩ ban đầu. Bạn im lặng rất lâu, cho đến khi một số thành viên ban nhạc đứng dậy để nói lời tạm biệt với bạn, bạn mới tỉnh lại. Không biết tại sao, bạn muốn giữ họ lại, muốn biết thêm câu chuyện của anh Vân. Nhưng hình như các anh cũng không có ý định đi. Họ chỉ là sợ nhà bạn không ở được nhiều người như vậy, để những người còn lại đến khách sạn. Họ còn nói câu chuyện của anh Vân 1-2 ngày không thể kể hết. Đêm đó, người chồng lại vì bạn tùy tiện nhận nuôi Eur. Cãi nhau một trận. Anh ấy nói nếu họ có tiền ở khách sạn, đừng để người ở nhà. Bạn nói nhà có rất nhiều phòng trống. Không giúp được sao, bạn chỉ muốn nói chuyện với họ. Hắn nói không gì khác ngoài anh Vân. Đó là bao nhiêu năm trước rồi. Giờ bạn đã 50 tuổi rồi. Nghĩ về hư vô. Chuyện mờ mịt sao có tâm tư này. Tại sao bạn không nghĩ về mái nhà bị rò rỉ và bắt đầu live stream? Nghĩ xem gà có đủ không? Hoặc nghĩ xem chúng ta có bao nhiêu tiền. Có khách ở đây. Cuộc tranh cãi này không kéo dài lâu. Người chồng đóng cửa bỏ đi, đến quán rượu uống rượu. Mỗi lần cãi nhau xong hắn đều đi. Ngôi làng ngày càng đổ nát. Lý do chính là nhà máy dệt may trong quá trình dệt cơ khí cần thiết. Dưới tác động của công nghệ, đơn hàng ngày càng ít. Bạn cũng đã nghỉ vài ngày vì điều này. Ít hỏi bạn dự định làm gì trong kỳ nghỉ. Bạn nói ở lại đây và dọn dẹp một chút. Một ngày dễ dàng trôi qua. Hắn nói những gì bạn nói, giống như phải sống sót trong tù vậy. Bạn không muốn mang cảm xúc của mình đến với khán giả sao? Nhưng bạn rất muốn nói chuyện. Bạn biết đấy, ngoài anh ấy, không ai trong làng này sẽ nghe họ nói chuyện này. Bạn nói đúng, đây có thể là một phòng giam. Có một cửa sổ nhỏ trên tường phòng giam. Người không chui ra được, nhưng ánh sáng có thể xuyên qua. Nếu không có cửa sổ này, hãy để xung quanh hoàn toàn tối đi. Có lẽ tôi cũng sẽ giỏi ma thuật. Bạn chỉ dám thể hiện cuộc sống của mình một cách mơ hồ như vậy. Ngay cả bản thân bạn cũng không muốn nghĩ về nó. Ai đã xây dựng phòng giam? Ánh sáng đó là gì? Bạn không muốn thay đổi. Câu hỏi của em khiến bạn hơi bối rối. Như thể ẩn dụ trước đó đã bị hắn nhìn thấu rồi. Thực sự có một lựa chọn khác. Đến quán trà nói chuyện với mọi người. Nhưng đó là một kiểu tra tấn khác. Bạn chỉ có thể nhanh chóng lừa dối như vậy. Thời gian trôi qua vài ngày, bạn đã nghe rất nhiều từ Eur. Câu chuyện của anh Vân.
Những câu chuyện đó rất phù hợp với thành tích của anh ấy. Chỉ là thời gian quá lâu, bạn không thể xây dựng hình ảnh của anh ấy trong đầu, làm cho bạn cảm thấy đó là câu chuyện mà mỗi người thành công đều nên có. Cho đến khi cho bạn xem ảnh của anh ấy, bạn mới hiểu rõ hình ảnh của anh Vân. Hắn vẫn là anh Vân, vẫn là ánh mắt đó. Những câu chuyện đó trở nên sống động. Bạn đã mất hứng thú với nấu ăn, nhưng để giúp đỡ cho các heo, bạn vẫn đặc biệt mua một ít gia vị. Anh chỉ ra rằng bạn nên thêm một chút rượu. Bạn tìm một chai rượu trong bếp và đổ vào. Có phát hiện đó là rượu của chồng không? Đêm đó mặt chồng tôi lúc nào cũng âm. Anh ta biết bạn không hài lòng về rượu, nhưng anh ta đã hứa sẽ bỏ rượu. Bây giờ, hắn chỉ có thể thông qua chuyện khác để trút bỏ sự bất mãn này. Hắn nói chúng ta nên tìm cách đuổi bọn anh đi. Bạn biết đấy, bọn trẻ có công việc không ổn định, và những em đó, thêm một cái miệng chỉ ăn cơm không làm việc, là gánh nặng cho chúng ta. Bạn nói em có cuộc sống của họ. Chúng ta không thể quản lý nhiều như vậy. Bạn luôn có thể nói nhiều hơn từ một điều nhỏ nhặt. Chồng nói, vậy thì bạn càng không cần phải quản lý thức ăn của đám em đó. Họ ở nhà chúng ta ngoài việc cản đường, không có lợi ích gì cả. Bạn nghĩ như thế này để kết bạn với em là một liên quan đến anh Vân đúng không? Bây giờ bạn đã 50 tuổi rồi, vẫn giữ những ảo tưởng ngây thơ đó. Bạn không thấy buồn cười sao? Lần này lời nói của hắn không kiêng dè. Lần thứ hai, bên trong bạn yếu đuối nhất, không muốn bị chạm vào nhất. Bạn đã cãi nhau với anh ta. Bạn biết hắn cũng không tốt bằng bạn. Rõ ràng cuộc sống của anh ấy cũng không thành công, nhưng lại biết cách chọc giận. Sau đó anh ta đánh vỡ thứ gì đó, bạn cũng làm vỡ vài thứ. Hắn đi thẳng ra ngoài để dập lửa. Mặt bạn đỏ bừng, giữ nước mắt. Em nghe thấy tiếng. Họ không chú ý đến mảnh kính vỡ trên mặt đất. Bước lên, máu chảy ra dưới chân. Bạn sẽ đi tìm gạc để băng bó cho anh ta. Người anh bình tĩnh, nói rằng bạn có thể cố gắng chữa lành bằng tiếng hát. Bạn không thể hiểu yêu cầu của anh ấy, nhưng dưới sự hướng dẫn của anh ấy, bạn bắt đầu hát bài hát mà bạn biết rõ nhất. Vết thương của em từ từ lành lại theo tiếng hát. Hắn không muốn giải thích chuyện này bây giờ. Bạn cũng không hỏi. Anh cùng bạn dọn dẹp các mảnh vỡ. Anh ấy nói cuộc sống này không có ý nghĩa gì với bạn, thậm chí là tra tấn, bởi vì bạn có tài năng, và chính bạn cũng biết điều đó. Bạn về phòng một mình. Hắn nói đúng, nhưng bạn biết là bạn đã tự làm chuyện này. Thời gian lại qua mấy ngày nữa. Hôm đó con trai cả về thăm bạn, với đứa con 5 tuổi. Con trai không nói rõ, nhưng bạn hiểu ý anh ta. Hắn muốn để đứa bé lại, để bạn giúp chăm sóc. Nằm trên giường vào ban đêm, chồng nói con trai ngại mở miệng. Ngày mai chúng ta sẽ chủ động nói chuyện với con, nói về việc bỏ lại đứa bé. Bạn nói để bạn suy nghĩ vài ngày. Chồng lại muốn cãi nhau, hỏi xem gần đây có chuyện gì vậy. Kể từ khi đó đến, cả con người bạn đã thay đổi. Con trai cầu xin chúng ta, cũng cần xem xét sao. Ngày hôm sau, người con trai đưa con đi. Lý do của bạn là vẫn phải cân nhắc. Mấy ngày trước sau khi phát hiện anh Vân không còn hát nữa, bạn nghĩ đó là kết thúc. Lúc đó bạn nghĩ con đường của anh ta có thể đầy thăng trầm, cùng với tiếng vỗ tay và hoa. Và con đường của bạn hoang vắng hơn, cỏ dại trên đường đi. Nhưng điều đó có gì khác biệt? Cuối cùng, bạn đã đến cùng một kết thúc. Đều không còn hát nữa. Bạn có một số loại cân bằng trong trái tim của bạn. Nhưng bây giờ, bạn đã nghe xong câu chuyện của anh Vân từ miệng em rồi. Khi nghe tin anh ấy bị bệnh nặng trên giường, vẫn đang sáng tác, bạn chỉ cảm thấy buồn. Cân bằng tâm lý được duy trì trong những năm qua cũng vỡ ngay lập tức. Hành động từ chối yêu cầu của con trai hình như là một ẩn số mới. Sau ngày đó, bạn ngày càng bối rối, ngày càng quan tâm đến tuổi tác của mình. Bạn muốn làm gì khi 50 tuổi? Đến lúc nghỉ hưu rồi, đã đến lúc giúp con cái chăm sóc cháu chắt rồi, đã đến lúc lật album ảnh để nhớ lại rồi. Không nên có những giấc mơ vô nghĩa. Thời gian lại trôi qua. Mấy ngày chồng nghĩ hành sáu bất thường của bạn là vì Hình đã mê hoặc bạn, ra lệnh đuổi hắn đi. Bạn tìm thấy ở một mình. Đừng để ý đến chồng. Người ấy nói rằng con tàu đã đến. Phải đi. Bạn không ngờ ngày này lại đến đột ngột như vậy. Hắn đang thu dọn đồ đạc. Bạn nhìn vào lưng anh ấy, môi hơi mở, hình như muốn nói gì đó, nhưng không bao giờ thực sự phát ra âm thanh. Bạn hít thở sâu hết lần này đến lần khác, hy vọng điều này sẽ cho bạn thêm can đảm. Nhưng mỗi lần mấy chữ đó lại đến bên miệng, lại nuốt theo tiếng thở dài.
Quên đi, tôi 50 tuổi rồi. Nghĩ tới đây, hơi thở vốn còn mang theo đã hoàn toàn được tháo ra. Quay lưng bỏ đi. Trước khi ra ngoài, bạn đột nhiên cảm thấy kỳ lạ. Ấy không mang theo nhiều hành lý như vậy. Bạn quay lại, anh ấy đứng dậy và nhìn bạn. Đi thôi, có một chỗ trên tàu. Đồ đạc của bạn đã được đóng gói xong rồi. Bạn đứng tại chỗ vẫn chưa phản ứng. Anh tiếp tục nói, nếu tôi chưa từng nghe bạn hát, có lẽ sẽ không nói lời này. Nhưng bây giờ tôi muốn mời bạn tham gia ban nhạc. Bạn cười khổ, tôi đã 50 tuổi rồi. Vài năm nữa, dây thanh âm sẽ bắt đầu lão hóa. Tôi thậm chí còn nghĩ tiếng hát của tôi không thể so sánh với trước đây. Không ai thích bài hát của tôi. Ngoài cửa sổ đột nhiên có tiếng. Cẩn thận gọi bạn. Tôi thích giọng hát của dì. Bất cứ ai hát cũng không hay bằng dì. Bạn nhìn hắn, không phải cậu thích anh Vân nhất sao? Mỗi lần cậu phải nghe băng của anh ta. Đột nhiên bạn nhớ ra, Tiểu Tân đúng là lần nào cũng chọn bài hát của anh Vân. Nhưng chọn đều là mấy bài nhạc thuần túy đó. Sau đó mỗi lần đều khuyến khích bạn hát. Bạn đã cười, thì ra khán giả trung thành nhất ở ngay bên cạnh. Cẩn thận mang lại cho bạn một chút an ủi. Nhưng bạn muốn đưa câu chuyện trở lại thực tế. Anh, cảm ơn vì đã mở miệng. Còn nhớ lúc nãy tôi nói bạn có tài năng không? Bạn có, giọng hát hay, nhưng đó không phải là tất cả. Bạn đã bao giờ nghe nói về Bach? Bạn gật đầu. Bài hát của nhà thơ có tác dụng chữa lành hoặc truyền cảm hứng. Nghĩ tới đây, bạn chợt nhớ tới đêm đó, tự mình dùng tiếng hát chữa lành vết thương của em. Hắn nói, tôi nghĩ bạn hiểu mọi thứ. Bạn là Bach. Giọng nói của bạn so với người bình thường, giống như một khả năng bẩm sinh. Nó không biến mất theo tuổi tác. Bạn sinh ra để hát. Bạn mở to mắt ngạc nhiên, nhưng cảm xúc không kéo dài được lâu. Nhưng tôi chưa bao giờ học thanh nhạc. Không có trường nào nhận học sinh 50 tuổi. Em nói đúng là như vậy. Đó là lý do tại sao bạn sẽ đến NVC với tôi. Đối với những linh hồn sống lâu như chúng ta, 50 tuổi mới trưởng thành. Trường học ở đó sẽ không có giới hạn độ tuổi. Ngày xưa có một phụ huynh trung niên, trên lưng một cái túi, không có nhiều thứ trong đó, chỉ có mấy bộ quần áo. Hắn bỏ đi như vậy, rời ngôi làng đã sống phần lớn cuộc đời, cả hy vọng giúp đỡ nuôi con cháu. Bỏ chồng đang chờ ở nhà. Tò mò, anh Vân nhất định muốn đích thân chúng tôi giao cho bạn cái hộp. Bên trong có gì? Bạn nói bên trong có lẽ là một cuộc sống mới. Tiểu Tân đã tin lời của em rồi. Nhưng cậu ấy vẫn không ngại xác nhận. Các bạn thật sự là ban nhạc sao?